Xin chào tất cả các anh em trong ngành nhôm kính ạ. Hôm nay công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kingmark xin giới thiệu với tất cả các anh em dòng máy khoét khóa và bản lề tự động CNC của công ty chúng tôi. Thì ở đây là trực tiếp tại nhà khách đấy ạ. Thì chúng tôi đang cài đặt những cái mẫu khóa để khách có thể làm. Đây là nhôm Sifa và sẽ dùng khóa Kinon. Đây là màn hình CNC ạ. Chúng ta sẽ cài đặt những cái mẫu khóa mà chúng ta làm trực tiếp tại đây và lưu tại đây. Thì bộ nhớ nó rất là nhiều. Chúng ta có thể lưu là hơn 100 những cái mẫu khóa khác nhau. Đây tổng quan về máy đó. Máy sẽ khoan được 3 chiều, 0 độ, 90 độ và âm 90 độ. Và đây tôi đã cài đặt sẵn những cái mẫu khóa và bây giờ tôi sẽ vận hành thử để anh em có thể là xem trực tiếp ạ. Đây là khóa Kinon trong, mở sang bên trái. Vì để tiết kiệm nhôm nên là tôi đã kẹp nó không được chắc cho lắm, kẹp lệch về một bên tiết kiệm nhôm ở nhà khách. Còn nếu mà khi mà anh em làm thì chắc chắn là sẽ kẹp và khoan nó ở giữa cây nhôm, bởi vì là khóa là nó sẽ ở giữa. Máy khoan 3 chiều nên là nó sẽ tự động nó lật cây nhôm. Khi nào mà khoan đủ 3 chiều thì anh em chỉ cần mang xuống và lắp khóa vào là xong. Vâng, đã xong ạ. Sau đấy là tôi sẽ lấy xuống và lắp phụ kiện vào. Ok. Đây là khi đã khoan xong ạ. Và bây giờ là tôi sẽ lắp phụ kiện vào. Vâng ạ, rất nhanh và tiết kiệm thời gian ạ. Anh em lắp xong phụ kiện chỉ cần bắn vít ở hai đầu nữa là xong. Vâng, cảm ơn anh em đã bớt chút thời gian để xem qua video của tôi. Anh em có nhu cầu tham khảo về máy thì hãy liên hệ với tôi qua số điện thoại phía bên dưới màn hình. Mr. Trường 0963
586895. Trân trọng cảm ơn anh em đã bớt chút thời gian để xem qua video của tôi. Trân trọng cảm ơn.